hồ nước Hawaii chuyển màu hồng tía sau hạn hán. Mỹ hồ nước trên đảo Maui mặn gấp đôi nước biển do hạn hán cung cấp môi trường lý tưởng cho loài cổ quẩn ưa muối biến nước hồ thành màu hồng cánh sen. Một hồ nước ở Hawaii chuyển thành màu hồng đậm giống như khung cảnh ngoài hành tinh nước ở khu bảo tồn động vật hoang dã dạ quốc gia hồ Kilia 1. Trong vài đầm lầy ngập mặn ven biển trên đảo Maui có màu hồng trực trợ ít nhất từ hôm 30 tháng 10 sau khi nồng độ muối tăng vọt giữa hạn hán nghiêm trọng mẫu nước gửi tới Đại học Hawaii cho thấy cổ khuẩn ưa muối Halobacteria chịu trách nhiệm phía sau màu sắc khác thường của hồ theo cục quan cá và động vật hoang dã dạ Mỹ. Cổ khuẩn ưa muối là tổ chức đơn bào phát triển mạnh trong nước rất mặn như hồ Crescent và biển chết vi Bi. khuẩn này được xem như sinh vật có thể. Chịu điều kiện cực hạn do khả năng sống trong môi trường khắc nghiệt ở đây là độ mặn cao gấp đôi so với nước biển dù tên gọi Kilia có nghĩa là cặn muối độ mặn của hồ tăng lên vượt xa mức thông thường do hạn hán kéo dài ở Maui toàn bộ hòn đảo đang trải qua hạn hán nghiêm trọng. Theo cơ quan theo dõi hạn hán Mỹ, USDM vị trí của khu bảo tồn hồ Kilia nằm ở vùng hạn hán tồi tệ ở cấp số 2 theo thang phân loại của USDM. Suối Waikapu Kapu đưa nước từ núi Tây Maui vào hồ Kilia cũng chảy qua khu vực hạn hán lượng nước ngọt đổ vào hồ ít hơn đẩy nồng độ muối tăng cao, cung cấp nơi sinh sôi cho cổ quẩn ưa muối khoảng 90% quận Maui bao gồm các hòn đảo khác gặp hạn hán kéo dài từ đợt cháy rừng dữ dội quét qua La Hải Na hồi tháng 8. Các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu khủng hoảng. Khí hậu ảnh hưởng tới Hawaii như thế nào nhưng giới nghiên cứu dự đoán hạn hán sẽ nghiêm trọng hơn khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên ngay cả ở vùng nhiệt đới.